Dán cái định nhiều mỡ lắm để mỡ đây cái đuôi thì cái gì nhỉ? ngon chưa? Người ta canh nóng lắm ấy. không có thịt ăn chả mó Cái nào hết lợi? nhưng mà hết lợn là nuôi Một cái này nó thì luộc lọc xong rồi rán này. rồi không đây này dán cái định nhiều mỡ lắm. Đây này, cái bên này cũng có. Wow, Mình sẽ cắt ra xong rán. cho ăn để mỡ đây Rơi. Coi hoa lợi mới được. Đỏ ra. nó có cả máu chả nhỏ. Sao con lợn phải có ít máu đấy chứ? Có ít máu sao sống được. Cái này không có rồi. Không có thịt nào nhỉ? Thịt nào thịt trắng trắng làm nó cái đuôi của nó này. Ăn đuôi không? Không. Ăn thì nào thế à? Vâng. Thì nếu một bên nhá. Nó rán này. Rán ngoan này. Đánh đọt này. Đọt xong cắt thôi. Con lợn có đuôi mà mình không có được. Lợn lúc nào chả có đuôi ấy. Xương này nhiều thịt nhỉ? Xương Toàn thịt xương nặng. thì toàn thịt nặng. Ăn Thì mẹ đốt xong lửa xong là lấy nướng nhá. không phải rán mỡ à? Ngày nào cũng trời mưa hết. Hôm nào không thấy mưa à? Ngày nào cũng trời mưa hồi buổi tối. Con nào kêu gì nhỉ? Đói ấy. Này, nhiều mỡ lắm nhỉ.
làm như thế này. ăn cái này không mở khoan à? Mỡ rồi. Ăn thịt thôi à? Ui, cần thịt nặng nhiều thế nhỉ? Có cô mà mẹ cắt mới đi Cô không biết cắt à? Này ướp xong làm thịt treo nhé. Ừ. Mà không có nào nữa nhỉ? Ít thôi. Đấy. Đói thấy không? Ngon thịt à? Thì nó cắt xong cái này xong làm Này, vô lọc cái này xong ra một củ nhá. Để nuôi cái thì đun nước. Cái như vậy nhá.
Cùi thế. Cùi thế. Hả? Cái này có hết được không? Hết được. Cái này được nồi. Có à? Ra ghi cho mẹ đi. Con à? Răm mọi người đấy. Thơm mát đấy. Nấu thơm mát. Sắp đi rồi đấy. Thịt nặng rồi. Cái mặn bị sao trước hết rồi. Sắp đi rồi. Đấy, con ở trong này không có lọ đây cái đẹp hơn. Như cái trường quay. Hai cái lọ về nhá. Vâng. Đẹp chưa? Ngồi lên. Lấy ra hết trước đã. Tôi nấu con sẽ đi nhận này nhá. Đây. Qua đi. Rồi, rửa bát. Rồi. Cái này còn đón được. Ăn không?
không? Cái này để đây. Để tôm mỡ. Có một cái nữa. Một cái nữa. Từ đấy. Múc ra cho mình lấy thôi. Cho mẹ lấy cho. Làm xong ăn tự lấy tiếp đây nhá. Ăn xong hết lấy nhá. Cái này ra nhiều mỡ hơn này. Chưa, sắp đi. Ngon không? Ngon. Con sẽ ăn nhiều à? Sao mấy cái gáo của mẹ để dưới đất thế? Con phải đi rửa lại ấy.
hoa nữa à? Ăn thì lấy đấy. Trong đây có cả thịt nặng mà. Cải thật đấy. Cái to to rồi đây cho bộ. Nhiều muối ra. Không hỏng được.
Nhiều mới thế nào có ăn đâu. Nói chứ. Bố làm như thế để đụng lâu á. Nhưng mà không có gì cám được. Mới kia có, bây giờ có 5 lọ. Đây là Những lọ nữa thì là 4 lọ. cái này là củ. Bố nắp thì em gì á? Bố mang cắt à? Cái này cắt thịt nhá. Ăn thịt nạ à? Vâng. Anh Đúng rồi. à, và cái xương kìa. Đấy, cái này nướng nha. Thì không nướng cái xương à? Sườn này á. Vâng. Sườn này nấu canh chứ. Cái xương Xương đấy. phải nướng ăn cũng được. Chỉ nướng từng đấy thôi à? Ừ. Nhiều lắm. Từng đấy chắc chỉ ăn đủ đâu chứ. Dài này ăn được 2 miếng. Chứ đỡ 2 miếng đâu. Ăn được bao nhiêu miếng? Sắp đầy rồi. Đây rồi. Đây rồi. Để được chứ. Phong ơi, ra kia lấy cái bình với bé kia ít mỡ nhất về đây cho mẹ à? Lên đầy rồi. Khi nào ăn vẫn phải ăn cái đây trước rồi. Nướng thịt ở đây à anh? Ở đây có lửa nướng đấy. Có than, có than nhiều. Ôi nấu nhiều thế á.
đây ngon cái này này cái này nhá đây nhá hai tay Chắc à? đấy Wow. củ hết Lấy nồi luộc à? khói Lấy cái chân à? Nói chung là Bố con điện thì không sườn. sao hết rồi hết rồi đó to một cất nha một cất nha Thơm lắm rồi. Đi lấy mang ướt làm gì? Để vào thịt. Thịt chín chưa nhỉ? Đó. Đúng rồi. Bây giờ thì bê ra thôi. Lắm rồi. Đúng rồi. Nhìn cô cho nó. Đó. để chín chưa Đi rồi. Ôi, ăn ngon. Thơm lắm rồi. Cái ăn. Không phải cái này cơ. Để mình to à. Thì cái này là nó xóm. Ôi. Rồi chín rồi đi. Không đi đây. Dạ. Nhá. Ngon thế. Mẹ tôi còn nhớ. Đây. cái này ngon về sáng mai cho nên đấy
chín rồi. Chín rồi. Nhiều. Con cái này. Ngon lắm rồi ạ. Nó như một cục nhỉ. À. Nổi thêm. Wow, lại thêm. Bún này phải làm miếng cục to chứ. Wow. Đầy luôn nhỉ. Chỉnh đấy thôi. Được canh mà. Hết rồi. Thế là Wow. wow. Đưa với kia rồi. Mẹ đi. Đi. Đi à? Bắt đi. Đi luôn. Đây. Wow. Wow. Bây giờ Thế thế. nhỉ. Con miếng bố ở miếng. Mẹ một miếng. Wow. Như một miếng. Phải chút tẻ nha. Đầy hết nhỉ. Thì thế này, ăn đi. Ăn. Ngon lắm. Nóng nóng. Chua ngọt ngọt. Nóng lắm nhỉ. Ăn được không? Nóng nhé. Ngon thật đấy. Còn theo thì nữa hơn à? Theo thì nữa hơn à? Để bắt đầu. Đây, đây, đây. Để đây. Wow. Mẹ cho em bé ăn à? Em bé cũng thích ăn á. Cái bữa ăn nhé. Đúng rồi. Thì nó thơm hơn không? Đó. Bắt một to. Wow. Sao bỏ ăn miếng to thế? Đi chạy ra nhá. Wow. Nó là phải soạn nào, cuốn lắm. Người ta canh nóng lắm. Còn thịt nạc thôi. Ăn được không? Không. Nó là phải soạn nào. Đấy. Thịt nữa. Thôi. Ăn được chui thôi thì nhẹ đấy. Không? Này ra hết rồi. Ồ, đúng không? Con. Được không? Thay đổi nhá. Đây. Có mà. Ăn đi. Cái này không cán được à? Không cán nhá. Hãy tìm hiểu lấy nhá. Đi nhá, để rơi một dưới nhá. Để ăn đi chia chia. Được chưa? Con hết cái này rồi. Mùi thơm. Nè.
lâu chứ, lâu cho nó vàng nó mới để được lâu chứ. Biết chưa? Sao bây giờ một cái. Ok. Rồi còn muốn rơi nữa. Hả? Muốn rơi được. Đây. Không có nữa. Mới được. Ui, nặng thế. Lắm ấy. Biết chưa? Biết chưa? Miếng này to. Lắm. Con thịt nặng rồi. Nhưng một cây thôi à? Cây ở dưới này. Nặng lắm đấy nha. Nặng lắm á. Hai cái là đủ rồi nhỉ? Đó. Trồng vàng đây này. Trồng rồi bố à? Nóng quần này cũng cho nó mát. Sắp đi học nhỉ? Sắp rồi. Còn mấy ngày Mấy ngày á? 4 ngày. Này chân bị phù hết rồi nên này. Không hết. Để như thế.